Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Đinh Châu. Thì với xu thế hội nhập sâu vào đồng như hiện nay thì nếu mà chúng ta biết được nhiều loại ngôn ngữ nói chung hay là biết thành thạo tiếng Anh nói riêng thì đó là một lợi thế vô cùng to lớn. Tuy nhiên không phải ai cũng có khiếu để mà chúng ta giao tiếp được nhiều ngôn ngữ như vậy được. Đơn giản như trong đời sống chúng ta đi đâu đó chúng ta gặp một cái bảng chỉ dẫn bằng tiếng Anh, hay là trên vỏ hộp thuốc bằng tiếng Trung, hoặc là hướng dẫn sử dụng một cái thiết bị nào đó bằng tiếng Afghanistan, hay là chúng ta đọc một cái bài báo bằng tiếng Pakistan, Brazil, Nhật Bản, Hàn Quốc, vân vân. Thì nếu mà chúng ta không biết những cái ngôn ngữ này thì chúng ta sẽ không biết được trên đó người ta sẽ nói cái gì, mà chúng ta không hiểu được cái nội dung trên đó người ta muốn nói cái gì ha. Thì trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho cả nhà một cách để chúng ta dịch được tất cả các ngôn ngữ trên toàn thế giới, cho dù cái văn bản đó nó nằm ở đâu, nằm trên bất cứ cái vật liệu nào, ví dụ như trên file mềm máy tính, hay là trên giấy, hay là trên cái vỏ hộp nào đó. Chúng ta chỉ cần một cái điện thoại di động và có kết nối internet, và chúng ta cài đặt một cái phần mềm Google Dịch là xong. Thì nói đến Google Dịch thì chắc hẳn không ai còn lạ lẫm gì nữa. Tuy nhiên thì để mà sử dụng những chức năng xịn sò trên Google Dịch thì không phải ai cũng biết. Đó là lý do chính mà có cái video ngày hôm nay. Rồi, để không mất thời gian thì chúng ta cùng nhìn lên màn hình và chúng ta cùng thực hiện xem Google Dịch nó có những chức năng gì xịn sò nhé. Đầu tiên thì chúng ta vào cửa hàng CH Play. Chúng ta nhập cụm từ Google Dịch, Enter. Thì đây là cái biểu tượng của nó này, Google Dịch, Google LLC này. Do đây là mình cài rồi cho nên là nó hiển thị mở. Còn nếu mà chúng ta chưa cài thì chúng ta tiến hành cài bình thường. Rồi bây giờ mình có rồi, mình mở lên ha. Đây là giao diện chính của Google Dịch. Thì để mình giới thiệu sơ cho mọi người cùng nắm ha. Thì trước hết đó là phần nhập văn bản, tức là mình nhập cái văn bản mà mình cần dịch cái ngôn ngữ sang một ngôn ngữ khác là nhập vào đây, ví dụ tiếng Việt sang tiếng Anh, hoặc tiếng Anh về tiếng Việt. Đó. Tiếp theo thì đây là ngôn ngữ mình chọn, ví dụ tiếng Anh hiện tại là đang chọn tiếng Anh sang tiếng Việt, hoặc tiếng Việt sang tiếng Anh thì chúng ta nhập vào đây, chúng ta chọn. Và chức năng tiếp theo đó là chức năng cuộc trò chuyện. Thì lát nữa mình sẽ đi từng cái chức năng một cho chúng ta nắm ha. Và tiếp theo đó là chức năng thu âm. Đây là chức năng thu âm. Còn đây là chức năng máy ảnh. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào chi tiết ha. Thì thông thường ví dụ chúng ta muốn dịch văn bản từ tiếng Anh sang tiếng Việt, hay là chúng ta ngược lại từ tiếng Việt sang tiếng Anh. Ví dụ như mình nhập từ tiếng Anh sang tiếng Việt, ví dụ mình thấy cái từ hello. Đó, thì mình dịch ra tiếng Việt nó là xin chào. Đó. Tương tự chúng ta nhập những cái từ khác hay là đoạn văn bản. Thì đối với dịch tiếng Anh sang tiếng Việt á, thì chúng ta nhập những cái từ cơ bản thì nó rất là dễ. Còn khi mà chúng ta dịch những cái thứ tiếng mà mình chưa biết, ví dụ tiếng Nga, tiếng Lào, tiếng Campuchia, tiếng Brazil gì đó, thì chúng ta rất khó để mà nhập cái này. Chúng ta không biết thì chúng ta không thể nhập được. Đó. Thì lát nữa mình sẽ có cách để chúng ta nhập được trên 200 ngôn ngữ vào để chúng ta dịch ha. Để lát nữa mình sẽ hướng dẫn nói thêm cái phần này.
Tiếp theo đó là chức năng cuộc trò chuyện. Tức là chức năng này á, là nó dịch trực tiếp khi mà chúng ta giao tiếp với nhau, chúng ta nói chuyện với nhau, rất là tiện lợi. Tuy nhiên thì cái điểm yếu của thằng này đó là khi mà mình nói mà không chuẩn thì nó sẽ thu âm sai, và thu âm sai thì nó cũng sẽ dịch dễ bị sai. Đó. Ví dụ bây giờ mình ví dụ một đoạn này, mình tiếng Anh sang tiếng Việt ha. Hello. How are you? Bạn khỏe không? Ồ, hiểu tiếng Anh luôn ghê. I am fine. Tôi ổn. Ghê. Thank you. Cảm ơn bạn. Wow. Mình nói tiếng Việt mình dịch sang tiếng Anh. Bây giờ mình nghe cái tiếng Việt, bây giờ mình muốn hiểu nó tiếng Anh thì như thế nào. Ví dụ như tương tự chúng ta dịch những từ đơn giản này. Chào bạn. Chào bạn. Thì đây là chào bạn này. Trên này là hello này. Nó nghe tầm 7-3 luôn này. Bạn có khỏe không? How are you? Tôi khỏe. I'm fine. Thank you. Tiếng Việt sang tiếng Anh nhé. Thank you, Vietnamese. Cảm ơn. Cảm ơn. Đó. Chúng ta thấy khi mà chúng ta nghe cái đoạn hội thoại người ta nói, ví dụ mình đang nghe người Anh nói thì mình sẽ mở thằng này để nó dịch ra. Tuy nhiên là cái này thì nó cũng chúng ta để ý là người ta phát âm mà nó chuẩn thì nó dịch ra nó chuẩn được. Còn nếu mà người ta phát âm không có chuẩn là mình sử dụng cái này là nó trật lắc. Đó. Nó rất là tiện lợi. Tuy nhiên là chúng ta cũng thấy là tùy theo phiên âm của mỗi người, cho nên là Google nó có nhận biết được cái giọng nói của mình hay không. Đó. Và thứ ba là ghi âm giọng nói thành văn bản. Đây chúng ta thấy này, ghi âm giọng nói này. Bây giờ mình đang dịch ở đây là tắt đi, tắt cuộc trò chuyện đi. Rồi về mình trở về đây. Bây giờ mình dịch từ tiếng Việt sang tiếng Anh. Mình nói đây ha. Xin chào. Bạn có khỏe không? Đấy. Tôi khỏe. Cảm ơn. Đó, như vậy tức là cái này là mình ghi âm cái thay vì mình nhập văn bản vào đây thì mình có thể là ghi âm lại đây. Hoặc là nếu mà có những cái máy, ví dụ máy mình thì nó có cái này, nó nhìn thấy cái micro này, hello. Thì nó vậy thôi. Chức năng này thực ra chức năng nó giống như ngoài bàn phím á. Đó. Rồi tiếp theo đó là chúng ta thấy cái biểu tượng máy ảnh. Thì có lẽ trong Google dịch cái biểu tượng cái mục này là chúng ta thấy nó hay nhất và mình thích nhất là cái mục này. Nó rất là tiện lợi luôn. Ví dụ bây giờ mình có một cái hộp collagen này. Đây. Ví dụ bây giờ mình có một cái hộp collagen và mình chụp hình rồi. Ví dụ bây giờ mình thứ nhất là mình vào chụp hình trong cái máy rồi thì mình nhập vào đây, máy ảnh, nhập ngôn ngữ,
Rồi chúng ta chọn cái tấm hình mà chúng ta đã chụp để cho nó scan. Nó scan xong rồi chúng ta bắt đầu vuốt hết. Chúng ta vuốt hết cái phần văn bản, xóa hết, không để lọt chữ nào. Và nếu mà chúng ta muốn chọn cái câu nào hoặc là cái từ nào thì chúng ta chỉ cần xoa vào cái từ đó là nó sẽ dịch. Đó, như vậy là xong. Và chúng ta sẽ nhấp vào cái mũi tên này, nhấp vào. Đó. Thì đây là cái ngôn ngữ gốc của nó scan ra, đây là ngôn ngữ gốc. Đó. Và đây là cái ngôn ngữ mà nó đã dịch ra. Chúng ta đọc chúng ta cũng hiểu được tầm 7 đến 80%. Tức là chúng ta có thể hiểu nội dung trong đó nó muốn nói cái gì. Đó. Rất là xịn sò. Chúng ta trở về. Trong trường hợp cái văn bản của chúng ta là một ngôn ngữ khác, thì nếu mà chúng ta để tiếng Anh hoặc là chúng ta không biết cái ngôn ngữ đó là nó là tiếng gì, tiếng Nga hay là tiếng Thái hay là tiếng Campuchia gì đó, thì mình khuyên các bạn nên để, thay vì thằng này là một ngôn ngữ cụ thể thì chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn phát hiện ngôn ngữ. Thì khi mà phát hiện ngôn ngữ tức là mình chọn cái ngôn ngữ nào thì nó cũng hiểu, nó có trong này, nó có trong cái database của nó là nó hiểu hết, hơn 200 ngôn ngữ. Ví dụ như bây giờ mình để phát hiện ngôn ngữ thì mình dò tiếng Anh thì nó vẫn ra bình thường. Đó, mình nhập, chọn vào cái tấm hình có văn bản. Đó, thấy không? Nó vẫn ra bình thường. Và chúng ta scan thì nó vẫn dịch bình thường. Đó. Hoặc là chúng ta để đúng cái ngôn ngữ của nó, hoặc là chúng ta để cái chức năng mà phát hiện ngôn ngữ thì nó, khi mà chúng ta scan ngôn ngữ nào thì nó sẽ hiểu, nó hiểu được hết. Chỉ cần ngôn ngữ đó nó có trong database của Google Dịch là nó dịch được hết. Đó. Enter vẫn dịch bình thường. Đây. Đó. Hay là bây giờ mình chưa có sẵn, ví dụ mình đi đâu đó mà mình chưa có chụp hình, mình thấy cái mình muốn dịch trực tiếp, ví dụ như thay vì cái bảng lúc nào mình chụp rồi, bây giờ mình dịch trực tiếp, scan trực tiếp luôn. Mình vào đây, mình vào máy ảnh, nhấp vào máy ảnh. Đó. Rồi chúng ta sẽ chỉ vào cái văn bản và chúng ta thấy là nó dịch trực tiếp luôn này. Nhưng mà nó dịch này thì mình rất là khó đọc, thì mình sẽ nhấn vào quét, nhấn vào cái chữ quét này. Đó. Sau đó chúng ta nhấn vào cái biểu tượng màu trắng trắng này. Đó, bắt đầu nó scan. Đó. Rồi chúng ta cũng tương tự chúng ta xoa cần dịch đoạn nào chúng ta xoa đoạn đó, cần dịch hết thì chúng ta sẽ xoa hết, lấy cái đầu ngón tay mình xoa. Đấy, chúng ta xoa hết. Đó. Rồi tương tự chúng ta vào mũi tên. Đó. Như vậy là nó đã dịch từ tiếng Anh sang tiếng Việt. Đó. Tương tự khi mà chúng ta để để cái phát hiện ngôn ngữ này rồi thì chúng ta scan bằng tiếng Trung, tiếng Mỹ, tiếng Trung, tiếng Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha, Anh, Pháp, Mỹ gì đó,
Nói chung là tất cả mọi thứ ngôn ngữ, tiếng Lào, tiếng Thái, tiếng Nhật nó đều scan được ra hết và nó dịch sang cho ngôn ngữ chúng ta, đó là tiếng Việt. Hoặc là chúng ta muốn dịch sang tiếng Anh thì chúng ta chọn vùng này là từ phát hiện ngôn ngữ sang tiếng Anh. Ví dụ từ phát hiện ngôn ngữ là mình muốn scan từ tiếng Việt sang tiếng Anh thì mình để phát hiện ngôn ngữ thì nó vẫn hiểu. Đó, rất là đơn giản. Chúng ta lưu ý là chúng ta đừng có để chọn một ngôn ngữ cụ thể. Hay chúng ta này, nếu mà chúng ta chọn những cái một ngôn ngữ này cụ thể, ví dụ chúng ta để tiếng Ba Lan đi, mà chúng ta scan ngôn ngữ đó bằng tiếng Anh thì nó không hiểu. Hoặc Ba Tư đi, thì scan ngôn ngữ tiếng Anh thì nó cũng hiểu, phải đúng tiếng Ba Tư này nó mới hiểu. Đó. Nhưng mà khi mà chúng ta để cái chức năng mà phát hiện ngôn ngữ thì nó hiểu hết tất cả những cái ngôn ngữ dưới này. Đó, rất là nhiều là ngôn ngữ. Đấy, Ý này, xứ Wales này, Ukraine này, Thụy Điển, Thổ Nhĩ Kỳ, Tây Ban Nha, vân vân, rất là nhiều ngôn ngữ. Đó, và mình để phát hiện ngôn ngữ là nó hiểu được hết. Nó rất là đơn giản. Còn nếu bây giờ khi mà chúng ta cài đặt cái Google Dịch vào đây rồi, ví dụ chúng ta muốn đọc một cái bài báo bằng tiếng Anh chẳng hạn, ví dụ mình vào, thằng này nó hỗ trợ cho Chrome ha, mình vào Google Chrome, ví dụ mình nhập một cái trang báo bằng tiếng Anh, ví dụ như là mình nhập World News đi, World News. Đó, rồi mình vào trang này đi, Breaking News Edition gì đây, vào đây Chrome. Đó, thì chúng ta thấy là trong này là nó là tiếng Anh hết. Đó, thì khi chúng ta cài rồi thì nó sẽ tự động, thằng này nó sẽ tự động này, để tiếng Anh là nó ngôn ngữ gốc của nó, và chúng ta muốn dịch sang tiếng Việt, chúng ta nhấp vào tiếng Việt cái là nó tất cả các bài báo này nó sẽ hiển thị sang tiếng Việt, và mình đọc ra nó cũng sẽ hiển thị tiếng Việt. Còn nếu mà chúng ta khi mà chưa thấy nó xuất hiện như vậy á, chưa thấy xuất hiện cái biểu tượng này á, thì chúng ta sẽ vào cái dấu ba chấm này này, dấu 3 chấm này, nhấp vào và chúng ta thấy là tìm xuống, chúng ta thấy cái chữ dịch này, thì chúng ta mở nó lên thì nó sẽ ra được như vậy. Ví dụ mình tắt này. Đó, đó, dịch này, đấy, thì nó sẽ hiện lên, chuyển sang tiếng Anh, chuyển sang tiếng Việt. Đó, thì lâu lâu mình cũng đi lướt xem coi những cái bài báo thế giới coi nó nói cái gì vậy đó. Thay vì đọc báo Việt Nam nhiều rồi thì bây giờ chúng ta có thể đọc những cái bài báo nước ngoài. Đó, khi mà ví dụ chúng ta nhập vào đọc cái bài báo này thì chúng ta cũng dịch ra và nó dịch hết cái bài báo đó luôn, và chúng ta đọc là đọc tiếng Việt. Đó, đấy, nó đang dịch. Đó, như vậy là nguyên một bài báo của chúng ta từ tiếng Anh không biết gì hết, bây giờ chúng ta đọc được hết rồi. Đó, từ trên xuống dưới là tiếng Việt không. Đấy, rất là đơn giản và rất là lợi hại luôn. Đó, chỉ có vậy thôi. Như vậy là đã xong. Cảm ơn quý vị các bạn đã đến xem. Không quên nhấn nút đăng ký kênh để cập nhật nhiều video mới từ kênh của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin cảm ơn.